vợ nào cũng là vợ cả mà. Ngũ đại mỹ nhân hãy yên tâm, trầm lòng mến yêu chẳng ưu sầu đưa đến thân quà. Xin trọn tình ái ân chẳng phụ vàng duyên mãi bền lâu. Ơn thánh quân thần thiếp ghi lòng, giờ xin lui gót nơi tư phòng để cho ngài qua hiệp tứ đường. Tề dân cùng xin lui bước nào quên câu nhất phẩm nhị phong, cho thanh hoàng khỏi phải căng thân. Hiệp lui thân thâm cung chưa ở đây có ai, thánh quân không có chi tử cơ hội bản cung.